trên ấy, ở trên gần chỗ tôi. Bán mía này. Vâng.
bàn gì hết. Ôi xô mía to nhỉ. Ở trên đấy ấy, ở trên gần chỗ giường ngoài ấy. Đi lên đấy đi. Có 2 thằng ở trên đấy hết mà. Ôi giời ơi này. Cái này là không muốn bán thì cá để căng. Cái ngon cá sạch không muốn bán. Ở nằm thôi á. Để bán thế nào đấy? Đi là mình cũng không khúc bay cái nuôi này nữa. Cho các bạn. Không. Dùng đấy. Đấy. Nói bảo là đấy thì đồ con cháu thì còn tí mình làm đến một đoạn là mình vẫn lấy cái nhà rau nhà chị nữa. Nhà rau nhà chị cho vào đang phần lắm mà toàn làm tầm tuần lắm nữa. Ăn xem có ngọt không? Là cũng là ngon quá. Ăn thử. Rau này sắc lắm, bỏ tay rồi. Cái nhà thì đi qua cái nhà cái này mẹ không nhanh bỏ chứ 2 cây này mất cây bao nhiêu. Hai á mà cây này con ai tôi xin nhá. Mới cái gì mà hạt kiểu lát đấy hạt đấy sẽ tốt. Bán mía này. Vâng. Bao nhiêu đấy? Một cây đấy. 4 cái này 80.000. 10.000 này. Có thể lấy 4 cái. Chỉ cân để muốn đóng. Đi nhé.
năm mía hả em? Vâng. Lấy cho chị 2 cây. Bà chú ơi, có dao, giống dao gì bán không? Có. Đây à? Vâng. Giá nào bao nhiêu? 10.000. Chị còn nhớ xanh lắm. Ở ngành gì? Đấy này này. Đấy loại này. Đúng là này. Vâng. Cân bao nhiêu? Cần 25.000. Con nhựa kia đấy. Nhựa kia 30.000.